Các bạn thấy nó đang đảo không? Sau đây là bơm nước này các bạn. Đó, nước bơm lên đây nha các bạn. Rồi nó chảy vào hệ thống cooling pack nha các bạn. Này nó dùng motor nó đẩy gió lên đó nha các bạn. Quá trời ốc. Thì này mình thấy nó bị đứt cái cầu chì nha các bạn, chỗ nào mình hai cầu chì này nha. Cái mình vệ sinh lại cái mặt này. Bạn mình còn bàn vệ sinh nữa nè.
Thì bữa mình tháo ra cái quạt này nè các bạn, mà nó hư bo, mình tính chế lại cơ xài nha các bạn, nhưng mà mình đặt mua cái bo mình thay thế luôn nha các bạn. Bo này thì nó không có nút bấm nha các bạn, điều khiển bằng remote thôi nha các bạn. Đây là remote nó đây, rồi mình đấu dây lại mình sử dụng nha các bạn. Thì heo bo này các bạn, hai chân này nè các bạn, là hai chân của dây nguồn vô nha các bạn. Đây nè các bạn, bạn thấy không, hai chân này nè, hai chân này là hai dây nguồn vô nha các bạn. Thì chân này chân chung nha các bạn. Thì đây nó có số 1, 2, 3 nữa các bạn, là 3 số của quạt nha các bạn. Dây đỏ dây chung thì mình đấu ở đây luôn nha các bạn. Thì hai dây này các bạn, mình là cái dây của cái đảo gió nè các bạn, mình đã truyền qua công tắc rồi đấu vô hai dây nguồn luôn nha các bạn. Tại vì cái mặt này nó có một chế độ đảo á, mình để chế độ đảo mình cho nó bơm nước các bạn.
Thì hai dây này, hai dây bơm mình đấu vô một đầu vô đây nha các bạn. Dàn lại đấu vào dây, cái dây chung nha các bạn. Thì xong rồi bắt đầu mình gom điện mình ta thử rồi, ok mình lắp vô nha các bạn. Khi mình lắp vô rồi nó kêu tiếp là có tín hiệu vô nữa nha mà. Giờ mình bắt đầu mở thử nha các bạn. Đây là quạt đang chạy số 1 nè các bạn. Hình nhãn số 2. Hình nhãn số 3. Công tắc này để đảo nha các bạn. Sau khi mình test ok đó là mình quấn hàng, quấn keo dây rồi nha các bạn. Các bạn keo đây cho nó giữ cứng luôn. Này các bạn thấy nó đang đảo không?
Sau đây là bô nước này các bạn. Đó, nước bơm lên đây nha các bạn. Rồi nó chảy vào hệ thống cooling pack nha các bạn. Rồi chúc các bạn làm thành công. Chào tạm biệt tất cả các bạn.